Nhà việc nước giỏi giang, anh xin tìm hiểu họ hỏi rằng em chịu thì sao hả cô ba? Thì phải xin phép cha mẹ già đó nghe. Anh ở miền xa nghe tiếng cô ba Mỹ Hòa nết na lại tăng gia thiệt giỏi, nên tìm đến đây trước là hỏi thăm sao gửi lời chào của tim. Anh hai ơi, mới gặp nhau mà anh đã dối ra khúc tâm tình. Anh nói thiệt, văn kỳ thinh lâu nay nghe nức tiếng, nay đã kỳ hình, quả thật chẳng sai. Người ta chỉ đồn văn vẽ cho dễ nghe thôi, chứ xứ Bình Minh ai cũng như em, đều thiệt thà chân chất hết á. Con gái Mỹ Hòa giọng nói ngọt như mứt cà na, và nụ cười thì xinh tươi như bóng bưởi. Còn em thì rám nắng, gái miệt vườn, đâu có dám so sánh với ai. Bây giờ em mời anh quá bộ vô nhà, còn em thì... Thì sao hả cô ba? Thì em phải đi hái bưởi kẹo trưa rồi. Cô ba mới gặp có chút xíu à, mà đã đuổi khéo tôi. Thiệt chứ đâu có đuổi khéo anh đâu. Anh mà đứng đây một hồi hả, tí em bắt gặp thì không có hay đâu á. Thì có gì anh nói tới mua bưởi năm roi. Nhưng á, liệu anh có chịu nổi mấy roi của tí em không? Nhìn tướng của anh chắc chừng khoảng 2 roi á là quản vía à. Muốn định cư nơi này phải chịu nổi 5 roi. Cô ba thiệt là biết cách nói chơi, nhìn tướng vậy chứ thật ra tôi khỏe lắm. Tại đến Mỹ Hòa nên
phải diện lên đôi chút. Cũng tay lắm chân bùn, cũng tất bật quanh năm. Trai ruộng đồng thiệt hả anh hai? Vậy mà nãy giờ tôi cứ nói quan cho anh không à. Thôi, cho em thiệt lòng xin lỗi. Hay là sao cô ba? Hay là em hãy tặng anh một cặp bưởi năm rồi, để anh mang về chừng Tết trước ông bà. Ôi lời nói của cô nghe chân chất thì thà. Này nha, bưởi năm rồi trái to dày muối, vị ngọt ngào bởi nặng công người ở nơi đây. Sông Hồ quanh năm chở nặng phù sa, cây trái tốt tươi quần cành triệu hoa. Tình đất, tình người Mỹ hoa là thế đó, cùng chung tay xây nón cho mỗi nhà. Về lại xứ Cà Mau sẽ nhớ lắm một vùng quê sắc màu xanh mát. Nhớ bưởi năm rồi, nhớ mắt ai trong chiều biến, nhớ giọng hò mang mát giữa ngày xuân. Con chim hót trên cành để lòng thấy lâng lâng, hương bưởi nồng nàn bao mình trong màu xanh bát ngát. Bên bưởi bên em hương vị rất mỹ hòa, dường như lưu luyến bông mình, dường như gió nhớ cứ lành lành đưa. Tình riêng tình giữ chưa thấy